잠깐 같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 죄 많은 저희들을 구원해 주시고 영원한 생명을 주심을 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu vớt một tội nhân nhiều tội lỗi như chúng con và ban cho chúng con sự sống đời đời. 저희들 삶 가운데 역사해 주셔서 늘 바른 길로 갈 수 있도록 저희들을 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài làm việc trong đời sống của chúng con để cho chúng con luôn có thể bước đi một cách đúng đắn. 또 우리의 어리석음과 우리의 우둔함을 주님께 고백합니다. Chúng con bộc bạch những điều tối tăm và chưa tốt của chúng con lên Chúa. 주님 저희들을 늘 일깨워 주셔서 바른 마음과 또 하나님 마음에 합한 그런 생각들을 허락해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cho phép chúng con có thể nhận biết và mang theo một tấm lòng đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời. 주님 계획하신 마지막 시대를 저희들 살아가고 있습니다. Và chúng con đang sống ở trong thời đại cuối cùng là thời đại mà Chúa đã hoạch định. 또 세상 곳곳에 전쟁이 여러 가지 소문이 있습니다. Và bây giờ nhiều nơi trên thế giới đang nghe tin đồn về chiến tranh. 주님 마지막 때 저희들 마음을 밝혀 주시고 또 바른 일을 하다가 주님을 만날 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để làm cho tâm linh của chúng con được tươi sáng và được có thể làm công việc của Chúa một cách đúng đắn cho đến ngày gặp Chúa. 우리의 영, 혼, 몸, 전 존재를 사용하여서 이루어진 영혼들을 건지는 일에 힘을 쓸 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể gắng hết linh hồn và thân thể vào trong công việc cứu vớt linh hồn. 또 지금도 가족들을 전도하기 위해서 또 시간을 사용하고 있는 우리 성도님들이 있습니다. Và Chúa ơi, trong số chúng con thì cũng có những tín hữu đang dùng thời gian của mình để truyền giảng cho gia đình chưa nhận được sự cứu rỗi của mình. 주님께서 그 모든 말과 또 모든 발걸음 함께 해주셔서 귀한 전도의 시간이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ở trên môi miệng mọi lời nói và mọi bước đi để ở đó mà công việc truyền giao tin lành của Chúa có thể được diễn ra. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 고린도전서 13장입니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 13. 고린도전서 Cô-rinh-tô nhất 13장 đoạn 13 4절부터 từ câu 4 7절까지입니다. cho đến câu 7 4절부터 7절까지. Từ câu 4 cho đến câu 7 4절부터 7절까지 천천히 읽어보겠습니다. Từ câu 4 đến câu 7 thầy sẽ đọc từ từ 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc Tình yêu 사랑은 thương 오래 hay nhịn 참고 nhục, tình yêu 사랑은 thương hay nhân 온유하며 từ, tình yêu 투기하는 thương 자가 không 되지 ghen tị, 아니하며 không khoe mình, 사랑은 không kiêu ngạo, 자랑하지 không cư xử 아니하며 trái 교만하지 lẽ, 아니하며 không kiếm từ lợi, 불의히 không 행치 nhảy giận, 아니하며 không nuôi 자기의 dưỡng điều 유익을 dữ, 붙지 không vui về điều 아니하며 bất công nhưng 성내지 vui trong sự thật, 아니하며 tình yêu 악한 thương 것을 hay dung 생각지 thứ mọi sự, 아니하며 tin mọi 불의를 sự, hy 기뻐하지 vọng mọi sự, 아니하며 chịu đựng mọi 진리와 sự. 함께 기뻐하고 모든 것을 참으며 모든 것을 믿으며 모든 것을 바라며 모든 것을 견디느니라. 예, 이 사랑장은 우리가 좀 외워도 좋을 것 같아요, 그죠? Đoạn về tình yêu thương mà chúng ta học thuộc được thì cũng tốt đúng không ạ? 여기 4절부터 7절까지 사랑의 속성이 15가지가 기록되어 있습니다. Từ câu 4 cho đến câu 7 ở đây có ghi 15 thuộc tính của tình yêu thương ạ. 우리 지난 시간에 사랑은 오래 참는다는 것을 같이 생각해 보았습니다. Tuần trước thì chúng ta đã cùng suy nghĩ về tình yêu thương hay nhịn nhục. 하나님은 오래 참으시잖아요. Đức Chúa Trời thì nhịn nhục và chờ đợi lâu dài đúng không ạ? 예, 우리 예수님은 끝까지 참으시죠. Đức Chúa Giêsu của chúng ta là đấng đã nhịn nhục đến cùng đúng không ạ? 그래서 모든 사람을 기다려 주시고 참아 주시는 것이 하나님의 사랑입니다. Bởi vậy nên cái việc mà chờ đợi mọi người cho đến cùng đó chính là tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 사울 왕도요. Kể cả vua Saul ạ. 사울 왕이 이제 왕으로 즉위한 지 2년 만에 하나님 앞에 큰 실수를 하죠.
Chỉ sau 2 năm lên làm vua, vua Saul đã có một cái lỗi sai lớn với Đức Chúa Trời đúng không ạ? 예, 무슨 실수했습니까? Saul thì đã có cái lỗi lầm gì đây ạ? Sai sót gì đây ạ? 번제를 드렸죠. 번제. Ông đã tự dâng tế lễ thiêu đúng không ạ? 그래서 하나님이 우리 사무엘 선지자를 통해서 왕의 나라가 길지 못할 것이다 이렇게 경고하셨습니다. Bởi vậy nên là Đức Chúa Trời đã cảnh cáo Saul thông qua Samuel rằng vương quốc mà vua trị vì sẽ không kéo dài lâu ạ. 그런데 바로 버리신 것이 아니에요. Nhưng mà không phải là Đức Chúa Trời bỏ Saul luôn ạ. 그 뒤에 10년 이후에 다시 기회를 또 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã lại cho Saul cơ hội 10 năm sau đó ạ. 아말렉을 진멸하라. 이번에 그렇게 Lần này Đức Chúa 명령하셨어요. Trời đã phán với Saul rằng hãy tận diệt quân Amalek ạ. 근데 사울은 그때도 순종하지 않았죠. Nhưng mà kể cả lúc đó thì Saul cũng đã không vâng phục đúng không ạ? 그래서 왕이 하나님의 말씀을 버렸으므로 하나님도 왕을 버릴 것이다라고 경고를 받았습니다. Và ở trong đó thì đã có lời cảnh cáo của Đức Chúa Trời là bởi vì vua đã bỏ đi lời của Đức Chúa Trời nên Đức Chúa Trời cũng sẽ bỏ vua. 하나님의 말씀을 버렸기 때문에. Bởi vì vua đã bỏ đi lời của Đức Chúa Trời. 근데 그 이후로도요. Nhưng mà kể cả sau đó 하나님은 사울을 죽이지 않으셨죠. Đức Chúa Trời đã không có giết Saul luôn đúng không ạ? 예, 사울은 그 이후에도 30년 동안 또 왕노릇을 했습니다. Kể cả sau đó thì Saul cũng đã làm vua trong vòng 30 năm, trị vì trong 30 năm ạ. 예. 그러니까 이제 하나님 앞에서는요. 누구도 용서받을 수 있고 Trước mặt Đức Chúa Trời thì ai cũng có thể được tha thứ ạ. 누구도 회복할 수 있고 Và ai cũng có thể được hồi phục ạ. 누구도 다시 시작할 수 있는 거예요. Và ai cũng có thể bắt đầu lại ạ. 왜냐면 하나님은 오래 참으시니까. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng chờ đợi lâu dài. 그런데 누가 망합니까? Nhưng mà ai là người sẽ bị hủy hoại đây ạ? 끝까지 잘못된 길을 고수했을 때 망하죠. Người mà cứ cố thủ với cái hành động sai trái của mình cho đến cùng thì bị hủy hoại đúng không ạ? 돌이키면은 안 망합니다. Nếu như mà quay đầu thì sẽ không bị hủy hoại ạ. 므낫세도 그러니까 말년에 돌이켰잖아요. Kể cả Manasseh cũng đã quay đầu lại vào năm cuối đời đúng không ạ? 므낫세는 정말 악을 많이 행했습니다. Manasseh là người đã làm những việc rất là ác ạ. 평생을 악을 저질렀습니다. Ông đã dành cả đời để làm những việc ác ạ. 그런데 하나님이 므낫세도 오래 참아주셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Trời cũng đã nhẫn nhịn Manasseh lâu dài ạ. 그래서 마지막 말년에 회개했을 때 받아주신 거예요. Bởi vậy nên vào năm cuối đời khi mà Manasseh ăn năn thì Đức Chúa Trời đã tiếp nhận ạ. 근데 만약에 므낫세가 회개하지 않았다면 Nhưng nếu như Manasseh không có ăn năn ạ, 완전히 망했겠죠. vậy thì Manasseh đã bị hủy hoại hoàn toàn đúng không ạ? 자, 우리도 마찬가지입니다. Kể cả đối với chúng ta cũng tương tự như vậy ạ. 하나님 오래 참으시기 때문에 Vì Đức Chúa Trời đã nhẫn nhịn lâu dài ạ. 잘못된 것이 있으면 지금 버리면 돼요. Nên là nếu như bây giờ có điều gì sai trái thì chúng ta chỉ cần vứt bỏ đi là được ạ. 그러면 회복이 되는 Nếu 겁니다. vậy thì sẽ được hồi phục ạ. 근데 그것을 끝까지 고수하면 망하게 됩니다. Nhưng mà nếu như mà mình cứ cố thủ với nó cho đến cùng thì sẽ bị hủy hoại ạ. 사울 왕이 이 전쟁 중에 죽었잖아요. Vua Saul thì đã chết trong chiến tranh đúng không ạ? 끝까지 갔기 때문에 그런 거예요. 끝까지. Vì là Saul cứ đi đến cùng như vậy ạ, nên mới vậy ạ. 중간에 회개할 수 있는 기회가 충분하게 주어졌습니다. Giữa chừng ạ, đã có nhiều cơ hội để Saul có thể ăn năn rồi ạ. 하나님은 오래 참으시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng ạ, nhẫn nhịn lâu dài ạ. 그것이 은혜잖아요. Và đó chẳng phải là ân điển hay sao ạ? 하나님 오래 참으시는 분이니까 얼마나 좋습니까? Vì Đức Chúa Trời là đấng nhẫn nhịn lâu dài nên điều đó là điều tốt đẹp biết bao ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그리고 사랑은 온유하다고 그랬습니다. Và trong Kinh Thánh có nói ạ, tình yêu thương hay nhân từ ạ. 오늘은 온유에 대해서 좀 생각해 보겠습니다. Trong tiếng Hàn thì nói là nhu mì ạ. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng suy nghĩ về thuộc tính nhu mì của tình yêu thương ạ. 온유라는 것은 한자어죠. Cái từ ôn nhu mì ở đây là tiếng Hán ạ. 따뜻하고 부드러운 것을 가리키는 겁니다. Nó là chỉ về sự ấm áp và mềm mại ạ. 예. 이제 성경에서는요 온유의 뜻이 이제 다양한 뜻을 갖고 있어요. Từ nhu mì ở trong Kinh Thánh thì nó mang theo nhiều ý nghĩa đa dạng ạ. 여기에서 사용된 헬라어는 크레스티오마이라는 헬라어가 사용됐는데 Và cái từ nhu mì ở trong này sử dụng bằng tiếng Hy Lạp đó là từ kleistoma. 친절과 온화함을 가리키는 단어입니다. Đó là từ chỉ về sự thân thiện và ôn hòa. 이 영어로는 kind라고 번역이 됐어요. Và từ này được dịch sang tiếng Anh là từ kind ạ. 친절이라는 것은
우리가 사람을 대할 때 Cái sự thân thiện đó là khi mà chúng ta đối xử với người khác, 또 이렇게 정이 있고 mà chúng ta đối xử một cách đầy tình cảm, 또 따뜻하고 ấm áp 자세하고 và một cách rất là tỉ mỉ, 그래서 상대방이 고마움을 느끼는 그런 상태가 친절이잖아요. khiến cho đối phương có cái cảm nhận là cảm thấy biết ơn ạ. Đấy chính là cái sự ôn nhu. 친절. Đó là cái sự thân thiện đúng không ạ? 예. 그래서 누군가를 가르칠 때나 대화할 때나 Khi mà mình dạy dỗ hay là mình nói chuyện với một ai đó, 친절하게 하는 것 그것이 온유잖아요. mình làm một cách thân thiện thì đó chính là sự nhu mì đúng không ạ? 탈무드에는 똑똑한 것보다 친절한 것이 더 낫다 이런 말씀이 있습니다. Và có một cái câu của một người tên là Thay Mô Tư nói rằng là sự thân thiện còn tốt hơn là sự thông minh ạ. 그래서 우리 안에 있는 이 사랑은요 반드시 친절로 나타나야 돼요. Và trong chúng ta nhất định thì cần phải bày tỏ ra sự thân thiện ạ. 이 온유라는 단어는요 이제 보통 프라우스라고 하는 헬라어가 쓰입니다. Bình thường thì cái từ nhu mì hay sử dụng bằng cái từ Hy Lạp đó là phraus ạ. 그래서 갈라디아서 5장에 성령의 9가지 열매 중에도 온유가 나오잖아요. Và kể cả ở trong sách Galati đoạn 5 có nói đến 9 trái của Thánh Linh thì cũng nói đến sự nhu mì ạ. 그래서 신약 성경의 대부분의 온유라고 번역된 헬라어는 그 프라우스라는 단어를 사용해요. Đại đa số những cái từ nhu mì được dịch ra bằng tiếng Hy Lạp ở trong sách Kinh Thánh Tân Ước là đều sử dụng chủ yếu từ phraus ạ. 마태복음 11장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Matthew đoạn 11 ạ. 마태복음 11장 Matthew đoạn 11 ạ. 29절입니다. Câu 29 ạ. 나는 마음이 온유하고 겸손하니 나의 멍에를 메고 내게 배우라. 그러면 너희 마음이 쉼을 얻으리니. Câu 29 có nói rằng ta có lòng nhu mì khiêm nhường, hãy gánh lấy ách của ta và học theo ta thì linh hồn các ngươi sẽ được an nghỉ. 네, 여기 사용된 온유의 헬라어가 프라우스죠. Cái từ nhu mì được nói đến ở đây là sử dụng từ phraus ạ. 이 프라우스라는 단어는요 겸손이라는 의미도 있고 Trong cái từ phraus này cũng có nghĩa đó là sự khiêm tốn ạ. 또 당연히 온유라는 뜻도 있습니다. Và đương nhiên nó cũng bao gồm nghĩa là nhu mì ạ. 그런데 여기에는 순종과 절제의 의미도 들어가 있어요. Tuy nhiên ở trong này thì nó cũng mang theo cái ý nghĩa nữa, đó chính là sự vâng phục và 순종과 절제. sự vâng phục và tiết chế ạ. 그래서 이 단어를 이제 짐승에 맞춰서 사용하면은 Và nếu như mà sử dụng cái từ này cho động vật hoang dã 이 짐승의 온순해진 상태를 말하는 건데 là nó chỉ về tình trạng động vật hoang dã trở nên được hiền lành ạ. 이 야생 동물 있잖아요. Chẳng phải là có những cái động vật hoang dã hay sao ạ? 가끔씩 야생 동물이 길들여져서 온순해진 상태 있죠. Thỉnh thoảng thì cũng có những cái trường hợp là động vật hoang dã sau khi mà được thuần hóa thì nó trở nên hiền lành đúng không ạ? 그때 이 프라우스라고 하는 단어를 사용하는 겁니다. Và lúc đó thì người ta cũng sử dụng cái từ phraus này cho cái trường hợp này ạ. 그 안에는 야생의 본성이 들어가 있죠. Bên trong nó thì có cái bản tính của động vật hoang dã đúng không ạ? 그런데 그것을 다 절제하고 Nhưng mà tất cả những cái đó thì nó được tiết chế lại ạ. 순종하는 상태. Và nó trở thành một cái trạng thái là biết vâng lời, nghe lời ạ. 그게 프라우스인데 Đó là cái từ phraus ạ. 이 순종의 의미를 갖고 있는 거예요. Ở trong cái từ này thì nó mang theo cái ý nghĩa đó là sự vâng phục ạ. 그래서 예수님이 나는 온유하고 겸손하다라고 말씀하셨을 때 Khi mà Đức Chúa Giêsu có giới thiệu mình là người nhu mì và khiêm tốn ạ, 이 순종과 절제하는 그런 모습을 갖고 있는 겁니다. là ở trong này có mang theo cái hình ảnh đó là sự vâng phục và tiết chế nữa ạ. 이사야 53장에 보면 Ở trong sách Ê-sai đoạn 53 có nói ạ. 예수님을 양으로 비유하셨는데 Ở trong đó có ví Đức Chúa Giêsu là chiên ạ. 털 깎는 자 앞에서 잠잠한 양 같았다라고 말씀하시죠. Ở trong đó thì có nói rằng là Ngài như chiên câm lặng trước mặt kẻ hớt lông ạ. 마치 도수장으로 끌려가는 양과 같다라고 말씀하셨습니다. Và trong đó cũng nó có nói rằng Ngài như chiên con bị đem đi làm thịt đúng không ạ? 양은요 특별하게 하나님 만드셨죠. Con chiên là loài động vật mà đặc biệt Đức Chúa Trời đã tạo ra đúng không ạ? 보통 짐승을 잡을 때는요 시끄러운 소리가 많이 납니다. Bình thường khi mà đưa các con động vật đến lò mổ ạ thì nó sẽ
phát ra một cái âm thanh kêu rất là lớn à. 순순히 죽는 짐승이 별로 없어요. Gần như không có mấy động vật nào mà lại chết một cách yên lặng đâu ạ. 짐승을 잡으려고 하면 막 소리도 지르고 Không có một động vật nào mà chết một cách ít có một động vật nào chết một cách ngoan ngoãn à. 안 죽으려고 발악을 하는 짐승들도 있습니다. Mà thường thì là động vật nó sẽ la hét và vùng vẫy để mình không có bị giết ạ. 그런데 양은 안 그렇다는 거예요. Nhưng mà con chiên thì nó lại không như vậy ạ. 유튜브에 양 잡는 그런 영상들이 좀 있는데 Thỉnh thoảng ở trên YouTube thì cũng có những video mà người ta bắt thịt chiên ạ. 일단 양은 반항하는 게 없어요. Đầu tiên là chiên nó không có cái sự phản ứng lại ạ. 그냥 죽어요. Mà nó cứ thế để im cho rồi chết ạ. 양을 잡으려고 하면요. 양이 얌전하게 그냥 죽습니다. Khi mà người ta bắt chiên để giết ạ thì nó cứ ngoan ngoãn mà để chịu như vậy ạ. 그러니까 이 양은 예수님을 설명하기 위해서 하나님 특별히 만드신 짐승이거든요. Bởi vậy nên chiên là loài động vật mà Đức Chúa Trời đã đặc biệt tạo ra để giải thích về Đức Chúa Giêsu ạ. 그 양의 그 모습, 도수장으로 끌려가지만 잠잠한 그 양의 모습이 온유라는 거예요. Cái hình ảnh mà một con chiên im lặng như mặc dù là bị đem đến lò mổ, đó chính là nói về cái hình ảnh nhu mì ạ. 예수님이 묵묵히 십자가를 지시고 순종하신 것, 죽으신 것, 그것이 온유입니다. Đức Chúa Giêsu thầm lặng vâng phục vác thập tự giá đi ạ và chịu chết ạ. Đó chính là nói về sự 그래서 đó là nói về sự nhu mì ạ. 이 온유라는 말을 하나님과 관련돼서 우리가 사용하면 Khi mà chúng ta sử dụng cái từ nhu mì này liên quan với Đức Chúa Trời ạ, 순종과 절제의 의미를 갖게 되고 thì nó mang theo ý nghĩa ở đây là bao hàm cả sự vâng phục và tiết chế ạ. 사람들 사이에서 사용이 되면 Và khi mà chúng ta sử dụng cái từ nhu mì này giữa con người với nhau ạ, 친절의 개념으로 사용이 되는 겁니다. thì nó được sử dụng với cái khái niệm là sự thân thiện ạ. 네, 그죠? Được không ạ? 자, 여기 29절에 보면 나는 마음이 온유하고 겸손하다. Ở trong câu 29, ở đây có nói rằng ta có lòng nhu mì, khiêm nhường. 주님의 아주 중요한 속성이 여기 나와 있는 거예요. Ở trong này có nói đến thuộc tính rất quan trọng của Chúa ạ. 주님은 온유하고 겸손하신 분입니다. Chúa là đấng nhu mì và khiêm nhường ạ. 우리도 주님의 이 성품을 배워야 됩니다. Chúng ta cũng phải học theo phẩm hạnh này của Đức Chúa Giêsu ạ. 주님이 이 땅에 오신 예수님이 이 땅에 오신 이유는 Lý do mà Đức Chúa Giêsu đến trên đất này ạ, 하나님의 뜻을 이루기 위해서 오신 거예요. đó là để hoàn tất ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 자기의 뜻을 이루는 게 아니고요. Chứ không phải là đến để hoàn tất ý của mình ạ. 그래서 자기의 뜻을 꺾고 Đức Chúa Giêsu đã gập bỏ đi suy nghĩ của mình 하나님의 뜻을 이루셨잖아요. và đã hoàn tất ý muốn của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 우리도 주님의 온유를 배워야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải học theo sự nhu mì của Chúa ạ. 네, 주님의 온유를 배우기 위해서는 Để có thể học theo sự nhu mì của Chúa ạ, 이 멍에를 베야 돼요. chúng ta cần phải mang ách ạ. 예, 나의 멍에를 메고 내게 배우라. Chúa đã nói rằng là hãy mang ách và học theo ta. 예, 이 신앙생활은요 멍에 매는 생활입니다. Đời sống đức tin là đời sống mang ách ạ. 멍에를 매야지만 온유한 삶을 살 수 있어요. Phải mang ách thì mới có thể sống một đời sống nhu mì ạ. 예, 순종하는 삶을 살 수 있단 말이에요. Tức là phải thế thì mới có thể sống một đời sống vâng phục được ạ. 예, 28절 Câu 28 ạ. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 내가 너희를 쉬게 하리라. Trong này có nói là hỡi những ai mệt mỏi và gánh nặng, hãy đến với ta thì ta sẽ cho các ngươi được an nghỉ. 예, 주님은 우리의 아주 무거운 짐을 짊어지셨어요. Chúa đã gánh cho chúng ta một gánh nặng rất nặng ạ. 유대인들에게 이 무거운 짐이라는 것은 종교의 짐입니다. 종교의 Gánh 짐. nặng của người Do Thái ở đây đó chính là những gánh nặng tôn giáo ạ. 그 종교의 형식이 얼마나 사람을 힘들게 하는지 몰라요. Cái hình thức của tôn giáo ạ khiến cho con người mệt mỏi biết bao ạ. 예, 지금도 종교 생활 하시는 분들을 보면요. Bây giờ khi mà chúng ta nhìn vào những hình ảnh của những người mà có cái hình thức tôn giáo 그 ạ, 종교가 평안함을 주는 게 아니라 không phải là cái tôn giáo đó nó đem lại cho mình cái sự bình an nữa ạ, 사람의 마음을 무겁게 하거든요. mà làm cho tấm lòng của con người trở nên gánh nặng ạ. 그리고 이 무거운 짐은 우리의 죄짐을 의미하지 않습니까? Và chẳng phải là gánh nặng này cũng là chỉ về gánh nặng tội lỗi của chúng ta hay sao ạ? 우리는 이 많은 무거운 것들을 갖고 살고 있었습니다. Chúng ta đã mang theo nhiều những cái gánh nặng mà sống ạ. 그런데 이 짐을요 누가 가져가셨어요? Nhưng mà những gánh nặng này thì ai đã vác đi, ai đã mang đi ạ? 예수님이 이 짐을 가져가신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã mang những gánh nặng này đi ạ. 예. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리가 지옥 갈 운명에서 Từ vận mệnh mà chúng ta phải đi xuống địa ngục, 그렇게 살고 있었잖아요.
mà chúng ta đã sống một cái đời sống như vậy đúng không ạ? 그 짐은 아주 무거운 짐입니다. Và cái gánh này là một gánh rất nặng ạ. 주님은 그것을 가져가셨어요. Nhưng mà Chúa đã đem cái gánh nặng này đi ạ. 맞죠? Đúng không ạ? 네. 그리고 우리에게 말씀하시는 겁니다. Và điều mà Chúa đã nói với chúng ta sau đó là gì ạ? 이제는 내가 너희에게 주는 멍에를 메거라. Bây giờ hãy gánh lấy ách của ta. 그리고 이 멍에는요 쉽고 가볍다고 그랬잖아요. Và Chúa đã nói rằng là gánh ta dễ 30 chịu, 절에. ách ta dễ chịu và gánh ta nhẹ nhàng đúng không ạ? 이 멍에를 메면 마음의 쉼을 얻을 수가 있습니다. Nếu như mà mình gánh cái ách này ạ thì mình có thể có được cái sự an nghỉ ạ. 그래서 그리스도인이 하나님 앞에 멍에 메고 살아갈 때 mà- 마음에 평강이 있는 거예요. Tức là khi mà cơ đốc nhân mà mang theo ách sống trước mặt Đức Chúa Trời thì sẽ có được sự bình an ở trong tấm lòng ạ. 이 멍에를 지지 않으면요 마음이 계속 불편합니다. Nếu như mà không mang cái ách này thì trong tấm lòng luôn cảm thấy khó chịu, không thoải mái ạ. 에레미야 애가를 한번 Chúng ta 찾아보시죠. cùng mở sách Ca Thương ạ. 에레미야 애가 3장입니다. Ca Thương đoạn 3. (27절) Câu 27 ạ. 사람이 젊었을 때에 멍에를 메는 것이 좋으니 Thật tốt cho người nào mang ách lúc còn trẻ, 혼자 앉아서 잠잠할 것은 주께서 그것을 메우셨음이라. để nó ngồi một mình trong yên lặng khi Ngài đã đặt ách trên nó. 네. 예레미야는 멍에 맨 사람이에요. Jeremy là người đã mang ách ạ. 네. 예레미야는 젊어서 멍에 맸습니다. Jeremy đã mang ách khi còn trẻ ạ. 예레미야서 1장에 보면은 Ở trong sách Jeremy đoạn 1 ạ. 하나님이 예레미야를 부르시는 장면이 기록돼 있어요. Ở trong đó có ghi chép đến cảnh mà Đức Chúa Trời kêu gọi Jeremy ạ. 예레미야가 뭐라고 그랬습니까? Lúc đó thì Jeremy đã nói gì ạ? 하나님이 멍에를 예레미야에게 매려고 하시니까 Khi mà Đức Chúa Trời định đeo ách vào cho Jeremy, 예레미야가 뭐라고 그랬어요? Jeremy đã nói là gì ạ? 주여 슬프도소이다. Ở trong Kinh Thánh tiếng Hàn thì có nói rằng Jeremy đã trả lời rằng con buồn ạ. 나는 아이라 말할 줄을 알지 못하나이다. Và con nói tiếp là con không biết ăn nói thế nào vì con còn non trẻ. 그 주님이 메어 주시는 멍에가 감당이 안 되고 Gánh mà Chúa giao cho thì bản thân cảm thấy rằng mình không có thể gánh vác nổi ạ. 멍에 매는 것이 즐겁지 않았습니다. Cái việc mà gánh ách thì không có vui vẻ ạ. 그런데요, Tuy nhiên ạ, 이 에레미야 애가는 예레미야가 늙어서 지은 성경이죠. Ca 기록한. Thương chẳng phải là bài mà Jeremy đã ghi chép lúc mà ông đã về già đúng không ạ? 예. 인생을 탁 멍에 메고 살아 보니까요, Khi mà ông sống một cái đời sống mà mang ách ạ. 사람이 젊어서 멍에 매는 것이 좋다라고 하는 그걸 깨닫게 된 거예요. Ông đã nhận biết được rằng đời sống mà mang ách ạ, đó là đời sống mà mang ách khi mà còn trẻ, đó là đời sống tốt ạ. 이 성경에는요, 멍에 맨 사람들이 많이 나오죠. Ở trong sách Kinh Thánh có nói nhiều đến những người mà mang ách đúng không ạ? 그 멍에 맨 사람들 하나같이 후회한 적이 없습니다. Và những người mà đã mang ách đó thì đều đồng nhất giống với nhau là chưa bao giờ hối hận về việc mà mang ách ạ. 자기가 멍에 맨 것을 후회한 적이 없어요. Bản thân chưa bao giờ từng hối hận về việc mà mang ách ạ. 우리도 주님이 주시는 그 멍에를 매야 되는 거예요. Chúng ta thì cũng cần phải gánh và mang cái ách mà Chúa đã giao cho ạ. 이 멍에는 누가 맵니까? Ai là người mang ách đây ạ? 주인이 있는 짐승이 멍에 매는 겁니다. Động vật nào có chủ thì mới mang ách ạ. 멍에 맸다는 건 주인이 있다는 뜻이에요. Mang ách có nghĩa là có chủ ạ. 우리에게 주님이 계시잖아요. Chẳng phải là chúng ta có Chúa đúng không ạ? 주님은 피값으로 우리를 사셨습니다. Chúa đã dùng huyết của mình để mua, để chuộc lấy chúng ta. 우리는 주님께 속했습니다. Chúng ta đã được thuộc về Chúa ạ. 이제 우리 인생의 주인은요, 주님이십니다. Và bây giờ chủ nhân trong đời sống của chúng ta đó là Chúa ạ. 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔나니 Tôi đã bị đóng đinh cùng với Chúa trên thập tự giá. 이제 내가 산 것이 아니요 그리스도께서 사신 거잖아요. Bây giờ không phải tôi sống nữa mà là Đấng Christ sống trong tôi đúng không ạ? 예. 사도 바울의 고백은요, 우리의 고백입니다. Lời bộc bạch của sứ đồ Phaolô cũng chính là lời bộc bạch của chúng ta. 인생의 주인이 바뀌었다 이 말이에요. Tức là chủ nhân trong đời sống của chúng ta đã được thay đổi rồi ạ.
그걸 인정하는 것이 멍에 매는 거예요. Và cái việc mà công nhận cái điều đó, đó chính là việc mang ách à? 주인이 없는 짐승은요 멍에를 안 맵니다. Động vật mà không mang ách thì không có chủ nhân à? 이 멍에를 매면 기분이 어떨까요? Và khi mà mang ách thì tâm trạng sẽ thế nào đây à? 일단은 불편해요. Đầu tiên là sẽ cảm thấy bất tiện à? 그래서 이 불편함을 각오하는 사람이 멍에 맬 수 있는 거예요. Bởi vậy nên những người nào mà đã sẵn sàng quyết tâm là mình chịu mang ách thì mới có thể mang ách được à? 우리가 구원받기 전에는 마음대로 살았습니다. Trước khi nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta đã sống theo tùy ý mình à? 멍에 없이 살았잖아요. Mình đã sống mà không có ách gì đâu đúng không ạ? 그죠? 물론 다른 멍에가 Đương 있었지만 nhiên ạ, là mình có những cái ách khác à? Có thể ạ. 자유롭게 살았어요. Nhưng mà mình đã sống một cái đời sống tự do 그런데 ạ. 구원받은 이후에는 Nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi à, 이 멍에 맬 게 많죠. thì có nhiều cái mà chúng ta phải mang ách đúng không ạ? 교제라고 하는 멍에도 매야 되고 Mình cũng phải mang cái ách được gọi là sự thông công ạ. 또 전도라고 하는 멍에도 매야 되고 Và mình cũng phải mang cái ách gọi là sự truyền giảng ạ. 그 여러 가지 매야 되는 멍에들이 생기는 거예요. Này, sau khi nhận được sự cứu rỗi thì bắt đầu có những cái ách mà mình phải mang ạ. 처음에 이 멍에를 매면 불편해요. Đầu tiên khi mà mình mang cái ách này thì mình cảm thấy khó chịu ạ. 당연한 거예요. Đó là điều đương nhiên ạ. 그러나 금방 익숙해집니다. Tuy nhiên ạ, sẽ rất là nhanh để mình có thể quen thuộc 이 với nó ạ. 세상에서도 이 cái- 멍에를 많이 매잖아요. Kể cả ở trên thế gian này cũng có phải mang nhiều thiếu ách, phải mang nhiều ách đúng không ạ? 학생은요 학교에서 공부합니다. Học sinh thì học ở trường ạ, 그것이 멍에예요. và đó cũng là ách ạ. 멍에를 풀러버리면 편하겠죠. Nếu như mà buông bỏ cái ách này thì cảm thấy thoải mái đúng không ạ? 학교 안 나가면 편하겠죠. Không phải đi đến trường thì thoải mái đúng không ạ? 뭐 잔소리할 선생님도 없고 Bởi vì là không có giáo viên cằn nhằn mình nữa, 숙제도 없고 cũng không có bài tập, 공부도 안 해도 되고. cũng không phải học ạ. 그런데 그 멍에 풀러버리면 반드시 나중에 문제가 생깁니다. Nhưng mà nếu như mà mình cởi bỏ cái ách này thì nhất định sau này sẽ có vấn đề ạ. 직장인도 마찬가지죠. Kể cả đối với người đi làm cũng vậy ạ. 가정에서도 Hay ở gia đình ạ. 남편이라고 하는 아내라고 하는 멍에가 있어요. Mình có cái ách được gọi là người làm chồng, có cái ách được gọi là người làm vợ ạ. 그거 그냥 벗어버리면 편하겠죠. Nếu như mà mình cởi bỏ nó đi thì thoải mái đúng không ạ? 다 버려버리고 새로운 인생을 살면 편할 것 같잖아요. Có vẻ như nếu như mà mình cởi bỏ tất cả mọi thứ và sống một cuộc đời mới thì thoải mái đúng không ạ? 근데 그렇지 않습니다. Nhưng mà thực tế thì không như vậy ạ. 멍에 매는 것이 좋은 거예요. Cái việc mà đeo ách, mang ách nó là điều tốt hơn ạ. 그렇잖아요. Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리가 멍에를 메고 순종할 때 거기서 배우는 게 많은 겁니다. Khi mà chúng ta mang ách và sống một đời sống vâng phục ạ, đó là cái điều tốt hơn cho chúng ta nhiều ạ. 우리가 밤이 맞도록 수고를 하였으되 얻은 것이 없지만은 베드로가 밤새도록 고기를 잡았지만 하나도 못 잡았어요. Phêrô ạ, mặc dù là thức thâu đêm vất vả nhưng mà đã không bắt được con cá nào ạ. 그러니까 멍에를 매야지만 고기 잡을 수 있습니다. Phải mang ách thì mới có thể bắt được cá ạ. 멍에 매지 않았을 때 Khi mà 하나님 앞에서 자유할 수 있지만 Khi mà mình không mang ách thì mình có thể có cảm giác tự do trước Đức Chúa Trời ạ. 아무 고기도 못 잡는 그런 상황이 될 수도 Nhưng mà 있잖아요. có thể là điều đó nó sẽ dẫn đến tình cảnh là mình không bắt được con cá nào ạ. 아무런 결과가 없다 이 말입니다. Tức là có thể là mình sẽ không có một cái kết quả nào 우리 ạ. 교회 안에서도 이 멍에 매는 삶이 필요합니다. Ở trong hội thánh ạ thì chúng ta cũng cần phải sống cái đời sống mang ách ạ. 하나님 우리에게 멍에를 주셨어요. Đức Chúa Trời đã trao ách cho chúng ta 멍에 매야 됩니다. và chúng ta cần phải mang ách này ạ. 그것이 가장 좋은 거예요. Đó là điều tốt nhất ạ. 하나님 주신 거니까. Bởi vì đấy là điều mà Đức Chúa Trời đã ban cho ạ. 27절에 Câu 27 ạ. 사람이 젊었을 때에 멍에를 매는 것이 좋으니 Ở trong này có nói rằng là thật tốt cho người nào mang ách lúc còn trẻ ạ. 언제 멍에 매라고요? Chúa đã nói ở trong này có nói là mang ách lúc nào ạ? 빨리 매는 거예요. 빨리. Đó là mang ách thật nhanh ạ, lúc còn trẻ. 하루라도 빨리. Hãy mang ách thật nhanh dù là trước một ngày ạ, 구원 받으면요. dù là sớm hơn một ngày ạ. 바로 멍에 매야 됩니다. Ngay sau khi nhận được sự cứu rỗi thì mình phải mang ách luôn ạ. 그거 미루면 안 돼요. Nếu như mà mình cứ đẩy lùi cái này thì không được ạ. 야, 천천히 교제 나가자. Thôi cứ từ từ đến thông công cũng được chứ sao. 천천히 전도하자. Cứ từ từ rồi hãng truyền giảng. 그러면 이제 늦어버리는 거예요. Và rồi cứ thế là sẽ muộn, sẽ bị chậm ạ. 젊을 때는 멍에 매기가 쉬워요. Lúc mà còn trẻ thì mang ách thì nó dễ ạ. 그런데 시간이 지나면 Nhưng mà khi mà thời gian trôi qua rồi ạ, 멍에 매는 게 힘듭니다. thì cái việc mà mang ách nó là điều khó ạ. 사람은요 불편한 거 싫어하잖아요. Con người thì ghét cái sự không thoải mái đúng không ạ?
멍에를 빨리 매면 빨리 익숙해지는데 Mình càng đeo ách sớm thì sẽ càng sớm quen thuộc với cái ách đó ạ. 멍에 매기를 싫어하니까 Nhưng mà bởi vì ghét mang ách ạ, 나중에는 아예 멍에를 못 매는 거예요. nên là sau này hoàn toàn là không có thể đeo được ách, mang được ách đó nữa ạ. 젊어서 멍에 매는 겁니다. 젊어서. Mang ách là khi còn trẻ ạ. 하루라도 빨리. Hãy cố gắng sớm hơn dù chỉ một ngày ạ. 그게 중요한 거예요. Đó là điều quan trọng ạ. 멍에를 매야지만 하나님께 배울 수가 있잖아요. Phải mang ách thì mới có thể học được Đức Chúa Trời, đúng không ạ? Học được về Đức Chúa Trời ạ. 나는 마음이 온유하고 겸손하니 Chúa đã nói là ta có lòng nhu mì, khiêm nhường, đúng không ạ? 나의 멍에를 메고 내게 배우라 이랬잖아요. Hãy gánh lấy ách của ta và học theo ta. 그 멍에를 매지 않으면 배울 수가 없잖아요. Nếu như mà mình không có mang ách thì mình không có thể học được, đúng không ạ? 그 하나님께 배워야지만 하나님 우리를 사용하시지 않겠습니까? Chẳng phải là mình phải học về Đức Chúa Trời thì 하나님에 대해서 배워야. 하나님께 배워야지만 Mình phải học từ Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 우리를 사용하시지 않겠어요? Thì chẳng phải là Đức Chúa Trời mới sử dụng chúng ta hay sao ạ? 주인이 짐승을 사용하는데 Chủ nhân thì sử dụng động vật ạ. 이 멍에를 거부하면 어떻게 사용하겠어요? Nếu như mà con động vật nó từ chối cái việc mang ách thì làm sao mà người chủ có thể sử dụng ạ? 그죠? Đúng không ạ? 이 멍에 매는 것이 온유의 기본이라니까요. Cái việc mà mang ách đó là sự cơ bản của nhu mì ạ. 여기 28절 보시죠. Câu 28 ở đây ạ. 혼자 앉아서 잠잠할 것은 주께서 그것을 메우셨음이라. Để nó ngồi một mình trong yên lặng khi Ngài đã đặt ách trên nó. 멍에는 혼자 매는 거죠. Ách là phải mang một mình, đúng không ạ? 하나님하고의 1대1 관계예요. Đó là mối quan hệ một với Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 여기 많은 사람들이 있는데 Ở đây thì có nhiều người ạ. 하나님하고의 관계에서 Nhưng mà ở trong mối quan hệ với Đức Chúa Trời 멍에 매고 사는 사람도 있고 멍에를 안 매고 사는 사람도 cũng có 있다는 những 거예요. người là đang mang ách mà sống, nhưng cũng có những người không có mang ách mà sống ạ. 멍에는 혼자 매는 거예요. Mang ách là cá nhân ạ, từng người ạ. 그래서 때로는 멍에 매는 일이 아주 고독하고 외로울 수 있습니다. Đôi lúc thì cái việc mang ách thì có thể khiến cho mình cảm thấy cô độc và cô đơn ạ. 예. 우리 예수님도 십자가 멍에를 혼자 매셨어요. Đức Chúa Giêsu của chúng ta cũng đã một mình vác ách thập tự giá ạ. 예수님께서 겟세마네에서 땀방울이 핏방울이 되도록 기도하셨습니다. Đức Chúa Giêsu của chúng ta đã cầu nguyện ở tại vườn Gethsemane đến nỗi mà những giọt mồ hôi đổ ra như pha lẫn cả máu, đúng không ạ? 그때 제자들을 데려갔잖아요. Lúc đó Đức Chúa Giêsu đã dẫn theo các môn đồ theo, đúng không ạ? 근데 그 제자들이 뭐 했습니까? Nhưng mà lúc đó các môn đồ đã làm gì ạ? 졸며 잤어요. Lúc đó các môn đồ đã buồn ngủ và ngủ ạ. 그러니까 이 제자들도요, 예수님의 십자가 멍에는 참여될 수가 없는 거예요. Kể cả các môn đồ này cũng không có thể tham dự vào trong ách này của Chúa ạ. 예수님도 그 멍에를 혼자 지셨어요. Đức Chúa Giêsu đã một mình gánh ách này ạ. 그러니까 이 멍에 매는 건 때로는 참 외로운 일이죠. Đôi lúc cái việc mà gánh ách nó có thể là cảm giác cô đơn, đúng không ạ? 여기 욥기 한번 찾아보시죠. Chúng 욥기 ta cùng mở 1장. sách Gióp đoạn 1 ạ. 욥기 1장 Gióp đoạn 1 ạ. 욥기 1장 14절입니다. Đoạn 1 câu 14 ạ. 사자가 욥에게 와서 고하되 소는 밭을 갈고 나귀는 그 곁에서 풀을 먹는데 Một sứ giả đến báo tin cho Gióp khi bò đang cày, lừa đang ăn cỏ bên cạnh. 예. 이 밭을 갈 때는요 항상 멍에를 매야지만 갈 수 있죠. Khi mà ra đồng và cày ạ thì nhất định cần phải đeo theo ách thì mới có thể làm việc được ạ. 예. 이 소는 예수님을 상징하고 그리스도인 상징하잖아요. Con bò chẳng phải là tượng trưng cho Đức Chúa Giêsu và tượng trưng cho Cơ Đốc nhân hay sao ạ? 소는 멍에를 메고 주인의 일을 하고 있습니다. Con bò thì đang mang ách và làm việc của chủ ạ. 근데 나귀는 Nhưng mà con lừa thì sao ạ? 나귀는 부정한 짐승이에요. Con lừa là loài động vật không thanh sạch ạ. 나귀는 놀고 있는 거예요. Con lừa lúc này đang chơi ạ. 풀을 먹고 있어. Nó đang ăn cỏ ạ. 그런데 실망할 필요가 없어요. Nhưng mà không có gì mình phải cảm thấy thất vọng ạ. 야, 나는 힘들게 일하는데 Tại sao mình đang vất vả làm việc như thế này? 왜 저 형제는 왜 저 자매는
왜 놀고 있냐? Mà tại sao người anh em kia, người chị em kia lại đang chơi? 예. 그렇게 말할 필요가 없는 거예요. Mình không cần phải nói như vậy à? 예. 왜냐면 혼자 매는 거니까 Bởi vì cái ách là một mình mang à? 뭐 다른 사람들이 어떻게 하든 Thì cho dù người khác có làm gì đi nữa, 뭐 그게 문제입니까? thì cái đấy nó có thành vấn đề gì lớn không ạ? 전혀 문제될 게 없어요. Hoàn toàn là không có cái gì nó thành vấn đề 하나님 à? 앞에서 멍에 맨 사람이 하나님이 맡기신 일을 묵묵하게 순종하는 거예요. Những người mà được giao phó ách của Đức Chúa Trời cho thì mình cứ yên lặng, thầm lặng mà mang theo ách đó à? 그게 온유한 모습이에요. Đó chính là hình ảnh nhu mì à? 근데 여기에 나귀는 그 곁에서 풀을 먹는다고 그랬죠. Ở trong này thì là con nói là con lừa nó đang ăn cỏ ở bên cạnh đúng không ạ? 네. 왜 그 곁에서 풀을 먹냐고요. Tại vì sao nó lại ăn cỏ ở bên cạnh à? 이게 이제 문제가 되는 거예요. Cái này nó là vấn đề đấy ạ. 아니 저 멀리서 풀 먹으면 안 보이는 데서 풀 먹으면 상관없어요. Nếu như mà con lừa này nó ăn cỏ ở tít đằng xa ở cái chỗ mà con bò này nó không thấy được thì 그렇잖아요. không sao đúng không ạ? 일하는 사람 일하고 노는 사람 노는 거예요. Có những người làm thì cứ làm, có những người chơi thì cứ chơi à. 근데 문제는 이제 그 곁에서 풀을 먹으니까 문제죠. Nhưng vấn đề ở đây, cái việc mà gây ra vấn đề ở đây đó là ăn ở bên cạnh à. 그래서 우리가 옆에서 일하고 있을 때 놀면 안 돼요. Nên là khi mà có ai đó đang làm việc phục vụ ở đây mà chúng ta ngồi bên cạnh chúng ta lại chơi thì không được à. 예. 그런 게 문제가 되는 거예요. 그죠? Những cái đó thì nó sẽ thành vấn đề đúng không ạ? 어떤 사람 막 열심히 청소하는데요. Có người thì đang dọn dẹp chăm chỉ à. 열심히 놀아요, 옆에서. Nhưng mà bên cạnh thì có những người có người thì lại chơi một cách chăm chỉ à. 다른 데서 교제하면 되는데. Thông công hay là chơi thì có thể ra chỗ khác à. 그러면 좋아요. Như vậy thì sẽ tốt hơn à. 옆에서 이렇게 일하고 봉사하고 있는데 Còn chứ ở đây đang làm việc và phục vụ. 곁에서 놀면 안 됩니다. Mà nếu như mà ngồi chơi bên cạnh thì không được à. 그러면 문제가 될 수 있어요. Nếu vậy thì có thể gây vấn đề à. 그죠? 그런 đúng không 것들을 ạ? 조심하면 좋습니다. Những cái đó mình cẩn thận thì tốt à. 그리고 일하는 사람은 Và người làm việc, 다른 사람이 뭐 뭘 하든 상관할 필요가 없어요. người đã đang làm việc thì không cần phải bận tâm là người khác như thế nào à. 하나님 앞에서 내 일을 하면 돼요. Mình chỉ cần làm việc của mình trước mặt Đức Chúa Trời là được à. 다른 사람들이 멍에를 매든 안 매든 무슨 상관입니까? Dù người khác có đeo ách, mang ách hay không thì có liên quan gì à. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그게 온유한 마음이라는 거예요. Đó là cái sự nhu mì trong tấm lòng ạ. 혼자 앉아서 잠잠할 것은 이랬죠? Con nói ở trong Kinh Thánh có nói rằng là ngồi nghỉ yên lặng ở bên cạnh đúng không ạ? 앉았다. Ngồi xuống à? 겸손한 모습, 낮아지는 모습을 가리키는 겁니다. Ở đây là nói về cái hình ảnh hạ mình và khiêm tốn ạ. 멍에는 자신을 낮춰야지만 맬 수 있잖아요. Ách ạ, mình phải trở nên 낮아져야 맬 수 있잖아요. để mình phải hạ mình xuống thì mới có thể mang ách được ạ. 그래서 나는 마음이 온유하고 겸손하기 때문에 Tại vì ta có lòng nhu mì, khiêm nhường. 예수님 겸손하시기 때문에 십자가 멍에 지신 거예요. Vì Đức Chúa Giêsu khiêm nhường nên Ngài mới gánh ách thập tự giá. 그리고 잠잠해야 됩니다. Và phải là yên lặng à? 이 trong 멍에 yên 맨 lặng. 거 자랑할 필요 없어요. 그죠? Mình không cần phải tự hào về việc là mình đang mang ách à? 우리는 무익한 종이라. Giống như có nói rằng là chúng con chỉ là đầy tớ vô dụng. 하여야 할 일을 한 것뿐이니이다. Điều chúng con đã làm chỉ là những điều chúng con phải làm mà thôi. 하나님 앞에서 유익한 종은요 이렇게 고백하죠. Những đầy tớ trung tín thì sẽ bộc bạch như thế này trước mặt Đức Chúa Trời đúng không ạ? 그 사람은 항상 은혜 아래 있기 때문에 Bởi vì người này thì luôn ở dưới ân điển ạ. 자기의 일을 자랑하지 않습니다. Nên là bản thân không có tự hào về việc mà mình làm ạ. 누가 알아주기를 바라지 않습니다. Mà cũng không trông mong là ai đó nhận ra cái việc mà mình đã làm 왜냐면 ạ. 모든 것은 은혜 때문에 하기 때문에 은혜로 하는 거잖아요. Vì là làm mọi thứ bởi ân điển ạ. 누가 시켜서 하는 게 아닙니다. Chứ không phải là ai sai rồi mới làm ạ. 은혜로 하는 거죠, 은혜로. Mà là làm bởi ân điển, vì ân điển ạ. 주님이 나의 무거운 것을 다 가져가셨기 때문에 Vì Chúa đã mang hết những cái nặng của mình đi rồi ạ. 주님이 주신 멍에를 매는 것이고 Bây giờ mình có thể mang ách của Chúa. 또 주님을 사랑하기 때문에 그 멍에를 기꺼이 지는 겁니다. Và vì mình yêu thương Chúa nên là mình vui lòng mang ách đó ạ. 그러니까 자랑할 게 없죠. Bởi thế nên không có gì mà mình cần phải khoe khoang à. 주님을 사랑하기 때문에 우리가 멍에 매는 건데요. Vì mình yêu thương Chúa mà mình mang ách ạ.
그리고 불평하면 안 됩니다. và không được bất bình, bất mãn à. 이 멍해졌다고 멍해맸다고 불평하면 안 돼요. Không được bất bình, bất mãn vì là mình đang mang ách à. 이 사무엘상 6장에 보면요. Ở trong sách Samuel nhất đoạn 6 à. 벳세메스로 가는 두 암소가 나오죠. Ở trong đó có nói đến hai con bò cái mang ách ở tại Beth-semes đúng không ạ? 이스라엘과 블레셋이 전쟁할 때 Khi mà quân Israel với quân 블레셋. Philippines đánh nhau ạ. 이 하나님의 법궤를 블레셋에게 빼앗겼습니다. Và hòm giao ước của Đức Chúa Trời đã bị quân Philippines cướp đi ạ. 그러니까 거기에 계속 저주가 임하는 거예요. Bởi thế là ở đó liên tục đã bị rủa xả. 예. 그래서 블레셋 사람들이 Và rồi những người Philippines 야, đó 이거 하나님의 법궤 때문에 그런 거 아니냐. suy nghĩ rằng có khi nào bởi vì hòm giao ước của Đức Chúa Trời mà chúng ta thành ra như thế này không? 그래서 전나는 두 암소를 데리고 와서 Và rồi là ngày hôm trước đó họ đã đem theo hai con bò cái đến. 뒤에다가 법궤를 묶었습니다. Rồi sau đó là buộc hòm giao ước ở đằng sau cái xe kéo ạ. 그리고 벳세메스로 보내는 거예요. Và rồi cho hai con bò này kéo về Beth-semes ạ. 이 암소가 벳세메스로 가면 이것은 하나님이 내리신 저주가 맞을 것이다. 두 암소가 벳세메스로 가면 Những người này nghĩ rằng khi mà hai con bò cái này đi kéo hòm giao ước đến Beth-semes ạ, 전나는 두 암소라고 그랬거든요. thì sự rủa xả nó sẽ giáng ở đó. Nhưng mà ở đây có nói rằng là hai con bò cái ạ. 새끼를 이 따로 이렇게 떨어뜨려 놓고 가둬놨습니다. Tức là ngày hôm trước họ đã đem theo hai con bò cái có con ạ, và họ đã nhốt tách hai cái con của chúng ra riêng ạ. 그러니까 전나는 암소니까 새끼 난 지 얼마 안 된 거예요. Bò cái tức là cái con bò cái được nói đến ở đây là mới sinh con chưa được bao lâu 이 ạ. 소는 모성애가 강한 짐승이죠. Và con bò nó là một loài mà có tình mẫu tử lớn ạ. 예, 새끼가 안 보이면 소는 일을 안 한다고 해요. Người ta nói rằng nếu như mà con bò nó không thấy con thì nó sẽ không có làm việc ạ. 예. 그런데 이 두 암소가 Nhưng mà hai con bò cái này ạ, 멍에도 한 번도 매보지 않았습니다. nó chưa bao giờ là đem ách ạ. 처음 맸어. Đó là 멍에를 lúc 처음 đầu, 맸습니다. đó là lần đầu tiên mà nó đeo ách ạ. 새끼는 울고 있습니다. Con của nó thì đang khóc ạ. 그리고 벳세메스로 가는 길도 몰라요. Và nó cũng không biết đường đi đến Beth-semes ạ. 그런데 이 소 두 마리가 가는 거예요. Nhưng mà hai con bò này nó vẫn cứ đi ạ. 울면서 가는 거예요. Nó trong kinh thánh có nói là vừa đi vừa khóc ạ. 그게 멍에 맨 자들의 모습이거든요. Đó chính là hình ảnh của người mang ách ạ. 이 멍에가 있다고 불평할 게 없어요. Không phải mình không có cái gì phải bất bình bất mãn vì là đang mang ách ạ. 멍해지고 있다고 자랑할 것도 없습니다. Và cũng không có cái gì mình cần phải khoe khoang khi mà mình đang mang ách ạ. 예, 주님은 십자가 멍에 지셨는데요. Chúa đã mang ách là thập tự giá ạ. 그거에 비하면 우리는 아주 가벼운 멍에를 지고 있습니다. So với điều đó thì ách mà chúng ta đang mang nó rất là nhẹ ạ. 이 멍에 때문에 때로는 마음이 아플 때도 있죠. Đôi lúc vì ách này mà tấm lòng của chúng ta cũng có thể là đau đớn đúng không ạ? 희생이 필요할 때도 있습니다. Cũng có lúc là cần sự hy sinh ạ. 편하게 멍에 매는 게 아니에요. Chứ không phải là mang ách một cách thoải mái à, 예. thuận tiện à. 그래서 이 성경의 온유라는 것은 하나님에 대해서 사용될 때 이 순종의 개념이 가장 큽니다. Bởi vậy nên cái từ nhu mì khi mà sử dụng ở trong kinh thánh về Đức Chúa Trời ạ, thì đó là chỉ về sự vâng phục ạ. 예. 우리는 하나님을 사랑함으로 Bởi việc chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời ạ, 온유한 마음을 가져야 돼요. mà chúng ta cần phải mang theo lòng nhu mì ạ. 하나님 앞에 순종해야 됩니다. Chúng ta phải vâng phục trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그게 온유예요. Đó là sự nhu mì ạ. 그리고 뿐만 아니라 이 온유는 따뜻하고 부드러운 마음이잖아요. Và không chỉ vậy ạ, sự nhu mì ở đây là còn chỉ về tấm lòng ấm áp và 우리 mềm mại ạ. 형제자매님들 사이에서 Ở trong mối quan hệ giữa anh chị em với nhau ạ, 정말 온유한 그런 모습이 필요합니다. chúng ta cũng thực sự cần mang theo cái hình ảnh nhu mì ạ. 디모데후서 2장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Timôthê 2 đoạn 2 ạ. 디모데후서 2장 Timôthê 2 đoạn 2 ạ. Câu 24 ạ. 마땅히 주의 종은 다투지 아니하고 모든 사람을 대하여 온유하며 가르치기를 잘하며 참으며 거역하는 자를 온유함으로 징계할지니 혹 하나님이 저희에게 회개함을 주사 진리를 알게 하실까 하며
Ở đây có nói đầy tớ của Chúa không được ham tranh cãi, nhưng phải thân thiện với mọi người, có tài dạy dỗ, nhịn nhục, sửa dạy những người chống đối mình một cách hòa nhã, mong muốn Đức Chúa Trời giúp họ ăn năn, nhận biết chân lý. 마땅히 주의 종은 Ở đây có nói rằng đầy tớ của Chúa. 네. 우리 다 주님의 종이죠? Tất cả chúng ta thì đều là đầy tớ của Chúa, đúng không ạ? 뭐 해야 된다고요? Đã là đầy tớ của Chúa thì phải làm gì ạ? 다투지 아니하고 Ở đây là không được ham tranh cãi ạ. 모든 사람을 대하여 온유하며 Phải thân thiện với mọi người ạ. 온유한 모습이 필요한 거예요. Cần phải có hình ảnh nhu mì, khiêm nhường ạ. 예. 플라톤은 이런 말을 했습니다. Và một người tên là Platon thì đã nói như thế này ạ. 다른 사람에게 친절하고 관대한 것이 자기 마음의 평화를 유지하는 길이다. Việc đối xử với người khác một cách thân thiện và khoan dung là con đường giữ gìn sự bình an trong tâm hồn ạ. 남을 행복하게 하는 그 사람만이 행복을 얻을 수 있다. Chỉ những người có thể mang lại hạnh phúc cho người khác mới có thể tìm thấy hạnh phúc cho chính mình ạ. 실제 그런 거예요. Thực tế là như vậy ạ. 다른 사람에게 친절한 사람이 Cái người mà đối xử một cách thân thiện với người khác ạ, 자기 마음도 행복해요. thì trong tấm lòng của người đó cũng hạnh phúc ạ. 다른 사람에게 화를 많이 내고 Nhưng mà nếu như mà hay nổi cáu với người khác ạ, 다투기를 좋아하고 và thích tranh cãi ạ, 예? 나쁜 말을 하고 nói những cái lời xấu ạ, 자기 마음은요 지옥입니다. 지옥. thì tấm lòng của bản thân người đấy ạ như là địa ngục ạ. 다른 사람한테 나쁘게 하면요 자기 마음이 괴로워요. Khi mà làm chuyện xấu với người khác thì chính tấm lòng của mình cảm thấy bị khổ sở ạ. 예, 그런 경험 해보셨죠? Mình đã từng có cái trải nghiệm như vậy rồi đúng không ạ? 직장에서 Ở công ty ạ, 예, 어쩔 수 없이 뭔가 이렇게 싫은 말을 해야 될 때가 종종 있잖아요. thỉnh thoảng cũng có những lúc là mình phải nói những cái lời mà mình không có thích nói ạ. 그럴 때 정말 불쾌하잖아요, 마음. Trong tấm lòng lúc đó thì cảm thấy rất là khó chịu đúng không ạ? 그래서 다른 사람을 이 책망하거나 할 Nhưng 때 khi 참 mà- 마음이 불편해지는 Khi 겁니다. mà phải trách mắng, nói những cái lời trách mắng người khác thì trong lòng cảm thấy rất là không thoải mái ạ. 그래서 마땅히 주의 종은 온유한 그런 모습 필요해요. Và vậy nên đầy tớ của Chúa thì cần phải mang theo tấm lòng nhu mì, hay như ở đây có nói là thân thiện ạ. 가르칠 때도 Kể cả khi mà dạy dỗ ạ, 또 거역하는 자를 징계할 때도 온유가 필요하잖아요. hay là sửa dạy những người chống đối ạ, thì cũng cần phải có sự hòa nhã, nhu mì ạ. 어떤 문제가 있어서 교회 안에서도 책망이라는 것이 있지 Kể 않습니까? cả trong hội thánh chẳng phải là cũng có cái được gọi là sự trách mắng đối với khi mà có vấn đề nào đó ạ. 그때도 온유함이 필요한 거예요. Trong lúc đó thì cũng cần phải có cả sự nhu mì ở trong đấy nữa ạ. 뭐 권면이나 책망이나 이런 것들이 Những cái sự như là khuyên bảo, trách mắng ạ, 그 망신 주려고 하는 게 아닙니다. nó không phải là để làm hủy hoại mình đâu ạ, 반드시 사랑하는 마음이 필요한 거예요. mà là nhất định là phải có cái tấm lòng yêu thương ở trong đó nữa ạ. 왜 온유하게 하라고 합니까? Tại vì sao Chúa lại nói là hãy làm với lòng nhu mì ạ? 너희 모든 일을 사랑으로 행하라. Hãy làm mọi sự bằng tình yêu thương. 왜냐면 그 사랑의 결과가 온유니까. Bởi vì kết quả của tình yêu thương nó là sự nhu mì ạ. 마음에 있는 것이요. Nên là những cái ở trong tấm lòng 표정으로, 말로, 행동으로 다 나오는 겁니다. thì nó sẽ bày tỏ ra hết bằng hành động, lời nói và biểu cảm ạ. 그러니까 마음에 사랑이라는 것이 있으면 Bởi vậy nên nếu như trong lòng mình có cái được gọi là tình yêu thương ạ, 표정으로, 말로, 행동으로 온유가 나오는 거예요. thì cái sự nhu mì nó sẽ được bày tỏ ra bằng lời nói, biểu cảm và hành động ạ. 우리는 온유해져야 돼요. 그죠? Chúng ta phải trở nên nhu mì đúng không ạ? 우리 고린도전서 4장을 보시면요. Mình cùng mở sách Cô-rin-tô nhất đoạn 4 ạ. 고린도전서 4장 Cô-rin-tô nhất đoạn 4 ạ. 14절입니다. Câu 14 ạ. 내가 너희를 부끄럽게 하려고 이것을 쓰는 것이 아니라 오직 너희를 내 사랑하는 자녀같이 권하려 하는 것이라. Tôi viết những điều này không phải để làm anh em xấu hổ, nhưng để khuyên nhủ anh em như những người con yêu quý của tôi. 고린도 성도들은 Các tín hữu Cô-rin-tô ạ, 죄도 있고 cũng có tội lỗi ạ, 책망받을 만한 것들이 많이 있었습니다. cũng đã có nhiều cái hình ảnh phải bị trách mắng ạ. 그런데 사도 바울이 말하기를 Tuy nhiên sứ đồ Phaolô đã nói gì ạ? 부끄럽게 하려고 그런 게 아니다 이 말이야. Làm như thế này không phải là để anh em xấu hổ à? 고린도 후서에도 보면요. Ở trong sách Cô-rin-tô 2 cũng vậy à? 고린도 후서 Cô-rin-tô 2 7장에도 đoạn 7 ạ.
비슷한 말씀이 cũng 있습니다. có lời tương tự à? 고린도후서 7장 Đoạn 7 3절. câu 3. 내가 정죄하려고 이 말을 하는 것이 아니라 이전에 말하였거니와 너희로 우리 마음에 있어 함께 죽고 함께 살게 하고자 함이라. Tôi không nói điều này để lên án anh em, vì trước đây tôi đã nói rằng anh em luôn ở trong lòng tôi, cùng chết, cùng sống với nhau. 네. 뭐 창피를 주고 뭐 부끄러움을 주고 정죄하려고 말하는 게 아니에요. Ở đây không phải nói ra để định tội gây cho xấu hổ hay là ngượng ngùng đâu ạ, ngại ngùng đâu ạ. 그러니까 누군가를 가르칠 때는 Khi mà dạy dỗ ai đó, 마음의 동기를 살펴봐야죠. mình cần phải nhìn lại động cơ trong tấm lòng của mình đã. 그 마음에 안 좋은 동기도 있을 수 있거든요. Có thể trong lòng mình có cái động cơ tấm lòng không có tốt à? 예? 뭔가 이렇게 뭐 망신 주려고 뭐 책망하는 경우도 있어요. 망신, 부끄럽게 하려고. Cũng có thể có trường hợp là trách mắng để làm cho người kia thấy xấu hổ à? 그렇잖아요. 다른 사람의 잘못을 드러내서 그 사람을 부끄럽게 하려고. Cũng có thể là muốn cố tình làm lộ ra cái điều mà người kia làm sai để người khác để người đó cảm thấy xấu hổ à? 근데 그렇게 하지 말라고 그런 거예요. Nhưng ở đây đang nói là đừng có làm như vậy. 사도 바울이 그렇게 했어요. Sứ đồ Phaolô ạ thì đã nói như vậy à? 왜냐하면 사도 바울은 고린도 성도들을 사랑하는 마음으로 권면한 거거든요. Sứ đồ Phaolô khuyên các tín hữu ở Cô-rinh-tô với tấm lòng yêu thương ạ. 네. 뭐 권면을 왜 하겠습니까? Tại vì sao lại khuyên bảo ạ? 권면은요 사랑 없이는 할 수가 없어요. Sự khuyên bảo mà không có tình yêu thương thì không có thể làm được ạ. 사랑 없이 권면하면 그것은 그냥 가시 채찍일 뿐입니다. Khuyên bảo mà không có tình yêu thương thì nó chỉ giống như đòn vọt giả tạo thôi ạ. 그건 아무것도 아니에요. Cái đó nó không là gì cả. 차라리 안 하는 게 낫죠. Thà là không làm còn hơn ạ. 모든 일은 사랑으로 행하는 게 맞아요. Tất cả mọi việc phải làm bằng tình yêu thương, đó là đúng ạ. 그러니까 무엇인가 권면할 때는 그 권면의 동기가 사랑인지를 살펴봐야 됩니다. Nên là khi mà mình khuyên bảo, khuyên nhủ cái gì đi nữa thì mình phải xem lại cái động cơ là nó có phải xuất phát từ lòng yêu thương hay không đã. 근데 어떤 일이 발생되면 Khi mà có một chuyện gì đó phát sinh ạ, 마음에 안 드는 경우도 있고 cũng có trường hợp là cảm thấy không vừa lòng ạ. 뭐 화가 나는 경우도 있잖아요. Cũng có trường hợp là thấy điều đó mà cảm thấy 그럴 때 nổi cáu ạ. 그럴 때 조심해야 돼요. Lúc đó thì mình cần phải cẩn thận ạ. 화내면 안 돼요. Nếu như mà nổi cáu, nổi giận thì không được ạ. 온유하게 해야 됩니다. Mình phải làm một cách nhu mì ạ. 그게 중요하죠. Đó là điều quan trọng ạ. 이 온유라는 것 자체가 사랑에서 나오는 겁니다. Cái sự nhu mì là nó đến từ chính tình yêu thương ạ. 그러니까 마음에 있는 게 이제 밖으로 나오잖아요. Những cái từ bên trong nó sẽ ra bên ngoài đúng không ạ? 일단 첫 번째가 온유한 말 해야 돼요. Đầu tiên là phải nói những cái lời nhu mì đã. 부드럽고 따뜻한 말 해야 돼요. Phải nói những cái lời mềm mại và ấm áp ạ. 또 표정도요. Kể cả là biểu cảm cũng vậy ạ. 부드럽게 해야 돼요. Mình cần phải giữ biểu cảm một cách mềm mại ạ. Mềm mỏng ạ. 인상 쓰면 안 돼요. Mình không được nhăn mày hay là cau mày vào ạ. 그죠? Đúng ạ. 그러니까 듣는 사람은 그런 걸 느끼잖아요. Bởi vì những cái người nghe thì đều cảm nhận những cái đó ạ. 네, 그 조심해야 됩니다. Nên là mình phải cẩn thận ạ. 기드온과 에브라임 지파 사이에 있었던 일이 있어요. Đã có cái việc mà xảy ra giữa Gideon và Ephraim giữa hai bộ tộc này ạ. 사사기 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách các quan xét ạ. 여호수아 다음에 사사기 있습니다. Sau sách Giô-suê là các quan xét ạ. 사사기 8장 Sách các quan xét đoạn 8 ạ. 사사기 8장 1절입니다. Đoạn 8 câu 1 ạ. 에브라임 사람들이 기드온에게 이르되 내가 미디안과 싸우러 갈 때에 우리를 부르지 아니하였으니 우리를 이같이 대접함은 어찌 미뇨하고 크게 다투는지라. Người Ephraim nói với Gideon, tại sao ông đối xử với chúng tôi như vậy? Tại sao khi đi đánh dân Madian, ông không gọi chúng tôi đi với? Họ tranh cãi với ông kịch liệt. 예. 이게 에브라임 사람들이 화가 났어요. Những người Ephraim thì đã nổi cáu ạ. 기드온은 미디안 사람들과 전쟁에서 승리를 이끈 용사입니다. 용사. Gideon là một dũng sĩ đã giành chiến thắng khi mà chiến đấu với dân Madian ạ. 기드온과 300 용사 아시죠? Mọi người biết Gideon và 300 dũng sĩ đúng không ạ? 이 사람은 정말 피곤했지만
끝까지 전쟁을 했습니다. Những người này mặc dù mệt mỏi nhưng mà họ vẫn chiến tranh cho đến cùng à. 그래서 미디안의 두 왕을 끝까지 찾아내서 죽였어요. Vì thế nên họ đã đuổi theo hai vua của Madian đến cùng và giết được hai vua 근데 này. 그 왕을 죽이기 직전에 Nhưng ngay trước khi mà giết hai vị vua này 에브라임 땅에 들어간 겁니다. họ đã 이 đi 사람들이, vào 왕이. những cái vua này đã đi vào đất của Ephraim mà. 그래서 에브라임 지파의 도움을 받았어요. Nên là hai vua này đã nhận được sự giúp đỡ của bộ tộc Ephraim mà. 그래서 도와줬어요. Và bộ tộc này đã giúp đỡ họ à. 근데 에브라임 사람들이 막 화를 내는 거예요. Nhưng mà những người Ephraim đã nổi cáu à. 아, 이 전쟁을 할 거면 진작에 불러야지. Nếu như mà tính chiến tranh thật thì đáng nhẽ ra phải hô hào kêu gọi họ chứ. 이게 맞지가 않잖아요, 이 말이. 그죠? Nhưng mà cái lời này thì không có đúng không ạ? 기드온이 죽을 고생을 하고 전쟁을 했는데 Trong khi Gideon đã khổ sở liều chết để chiến tranh ạ. 그러면 경우에 합당한 말은 뭐예요? Nếu vậy thì cái lời nói phù hợp với hoàn cảnh thì nó phải là lời gì đây ạ? 기드온에게 용기를 줘야죠. Phải nói cái lời tạo dũng khí, tạo sức, tiếp sức cho Gideon đúng không ạ? 정말 고생했다고 해야죠. Phải nói rằng là anh thực sự vất vả rồi. 그리고 격려해 줘야 되잖아요. Và phải là động viên đúng không ạ? 근데 안 그런 거예요. Nhưng mà họ lại không có làm vậy à? 기드온 입장에서는 정말 억울한 상황입니다. Và ở lập trường của Gideon thì đây là một cái tình cảnh rất là oan ức ạ. 아, 내가 이런 소리 들으려고 이렇게 열심히 했나. Mình chăm chỉ như thế này là để nghe những cái lời như thế này à? 그런데 기드온은 온유한 사람이에요. Nhưng mà Gideon là một người nhu mì à? 사람이 알아주든 몰라주든 상관이 없어요. Dù người ta có biết hay không thì cũng không để tâm à? 네, 하나님 앞에서 한 겁니다. Bởi vì ông làm trước mặt Đức Chúa Trời à? 기드온이 이렇게 말합니다. 2절. Gideon đã nói như thế này ở trong câu 2 à? 기드온이 그들에게 이르되 나의 이제 행한 일이 너희의 한 것에 비교가 되겠느냐? 에브라임의 끝물 포도가 아비에셀의 만물 포도보다 낫지 아니하냐? Nhưng ông trả lời với họ, việc tôi làm được đâu có đáng gì so với anh em, không phải nho mót của Ephraim còn hơn cả mùa nho của Abiezer hay sao? 아비에셀은 기드온의 고향이에요. Abiezer chính là quê hương của Gideon à? 예, 에브라임을 높이고 자기 집안을 낮춘 겁니다. Gideon thì đã tôn cao Ephraim lên và hạ quê hương của mình xuống à? 네. 그러니까 어떻게 됐어요? Và rồi thì như thế nào đây ạ? 3절에 Câu 3 이제 끝부분에 보면 ở phía cuối à? 기드온이 이 말을 하매 그들의 노가 풀리니라. Khi nghe những lời ấy, họ nguôi cơn giận. 야, 이게 참 대단하죠? Điều này thực sự rất là tuyệt vời đúng không ạ? 일반적으로는 기드온이 화를 내야 되는 상황이에요. Về mặt cơ bản, về mặt bình thường thì đáng nhẽ ra đây là cái tình cảnh mà khiến cho có thể là Gideon nổi cáu à? 근데 그렇게 안 했어요. Nhưng mà Gideon đã không làm vậy à? 정말 온유하게 대답했어요. Ông đã trả lời một cách rất nhu mì à? 온유라는 것은 겸손의 의미도 들어가 있거든요. Trong cái sự nhu mì này nó cũng bao gồm cái nghĩa là sự khiêm tốn nữa à? 그러니까 낮추면은 싸울 일이 없어요. Bởi vậy nên khi mà hạ mình xuống rồi thì không có chuyện gì mà để cãi nhau, tranh chiến với nhau à? 잠언 15장을 보시죠. Nhưng cùng mở sách Châm ngôn đoạn 15 à? 잠언 Châm ngôn 15장 đoạn 15 à? 1절입니다. Câu 1 ạ. 유순한 대답은 분노를 쉬게 하여도 과격한 말은 노를 격동하느니라. Lời đáp êm dịu làm nguôi cơn giận, còn lời sáng sớm trêu cơn thịnh nộ. 네. 어떤 말은 막 상대방을 화나게 하는 말이 있고요. Có những trường hợp là có những lời nói khiến cho người khác phải nổi cáu, nổi giận ạ. 어떤 말은 화가 풀리는 말이 있어요. Nhưng mà cũng có những lời là khiến cho người ta là cảm thấy được nguôi giận ạ. 온유한 말과 표정과 행동은요. Bằng những cái lời nói nhu mì hay những hành động nhu mì 아무리 화가 나는 일이 있어도 thì cho dù là người khác có cái chuyện mà cảm thấy cáu giận đến mấy đi nữa 그 화를 풀어줍니다. thì bởi những cái lời nói và hành động nhu mì đó mà có thể làm nguôi cơn giận ạ. 한국말에 웃는 얼굴에 침을 못 뱉는다라는 말이 있습니다. Ở bên Hàn Quốc có cái câu là người ta không thể nào mà nhổ nước bọt vào một cái khuôn mặt đang cười ạ. 우리가요 교회 안에서 온유해야 돼요. Ở trong hội thánh chúng ta cũng cần phải nhu mì ạ. 싸울 일이 뭐가 있습니까? Có chuyện gì để mà phải cãi nhau đây ạ? 싸워서 뭐가 좋은 게 뭐가 있어요? Cãi nhau xong thì có cái gì tốt à? 디모데후서 2장에 보면은 Ở trong sách Timôthê 2 có nói 말다툼을 하지 말라고 엄히 ở 명하십니다. trong đó Chúa đã ra lệnh một cách nghiêm khắc rằng chớ tranh cãi 말다툼은
사람을 망하게 한다고 돼 있어요. Chúng ta nói là sự tranh cãi chỉ khiến làm hủy hoại con người thôi à? 사람을 망하게 하는 거예요. Làm hủy hoại con người đấy à? 어떤 사람은요 싸워서 교제를 안 나오는 사람도 있어요. Cũng có người vì cãi nhau mà không đến thông công à? 그럼 그 영혼은 Nếu vậy thì linh hồn đó 어떻게 되는 겁니까? sẽ như thế nào đây ạ? 예? 하나님 앞에 망해가는 거예요. Linh hồn đó như vậy là sẽ bị hủy hoại trước mặt Đức Chúa Trời đúng không ạ? 싸워서 교회를 안 나오면 망하는 거죠. Nếu như mà vì cãi nhau mà không đến thông công thì đó là hỏng đúng không ạ? 어떻게 살 수가 없잖아요. 신앙생활 할 수가 없잖아요. Như vậy thì không có thể thực hiện đời sống đức tin được đúng không ạ? 그러니까 이 싸우면 안 되는 거예요. 교회 안에서. Vì thế nên là không được cãi nhau trong hội thánh à? 잠언 25장 Sách Châm ngôn đoạn 25 à? 15절입니다. Câu 15 à? 오래 참으면 관원이 그 말을 용납하나니 부드러운 혀는 뼈를 꺾느니라. Luôn chậm nóng giận mới khuyên được các thủ lĩnh, còn lưỡi mềm mại bẻ gãy xương cốt. 부드러운 혀는 Cái lưỡi mềm mại à? 온유한 말이죠. Là nói về những lời nhu mì à? 예. 이 온유한 말이 뼈를 꺾는다. Lời nhu mì này có thể làm bẻ gãy xương à? 뼈는 웬만해서 안 꺾입니다. Xương ạ, thường thì là không có dễ bị bẻ gãy à? 이 몸 우리 신체에서 가장 튼튼한 부분이 뼈잖아요. Cái phần mà chắc chắn nhất ở trong cơ thể của chúng ta đó chính là xương đúng không ạ? 이 뼈는 관원이랑 연결돼 있는 단어죠. Từ xương này có liên kết với từ thủ lĩnh. 그 권력자는 힘이 있잖아요. 힘. Những người mà làm thủ lĩnh là những người mà có sức đúng không ạ? Có sức mạnh à? 그런데 그 힘도요. 이 온유함으로 그게 꺾여진다 이 말입니다. Nhưng mà mặc dù là sức mạnh đó ạ, thì nó cũng sẽ bị bẻ gãy bởi sự nhu mì à? 오래 참으면 Ở đây có nói rằng là chậm nóng giận à? 화를 낼 수도 있고 뭐 짜증이 날 수도 있잖아요. Mình có thể nổi cáu hay là cảm thấy khó chịu đúng không ạ? 이거 오래 참는 거예요. Nhưng mà vẫn nhẫn nhịn lâu dài à? 끝까지 부드럽게 하는 겁니다. Vẫn mềm mại cho đến cùng à? 그 온유함이 힘이 있거든요. Từ cái sự nhu mì đó mà tạo ra sức mạnh à? 온유한 그런 말과 행동이 참 중요한 Bởi 거예요. vậy nên những cái lời nói hay hành động nhu mì là điều rất quan trọng à? 전도서 10장도 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Truyền đạo đoạn 10 à? 전도서 10장 Truyền đạo đoạn 10 à? 4절입니다. Câu 4 ạ. 주권자가 내게 분을 일으키거든 너는 내 자리를 떠나지 말라. 공순이 큰 허물을 경하게 하느니라. Nếu người cai trị nổi giận cùng con thì đừng bỏ đi, vì sự điềm tĩnh tránh được những lỗi lầm nghiêm trọng. 네. 예, 어떤 사람이 나한테 화를 내는 경우도 있어요. Cũng có trường hợp là có người nổi cáu với mình ạ. 그럼 막 도망가고 싶죠. Và lúc này thì mình sẽ muốn chạy trốn đi đúng không ạ? 그 화를 받고 싶지 않잖아요. Và mình không có muốn nhận cái sự nổi cáu đó đúng không ạ? 그런데 여기는 그 자리를 떠나지 말라. Nhưng mà ở đây lại nói rằng là đừng bỏ đi à? 예, 공순이 큰 허물을 경하게 하느니라. Sự điềm tĩnh tránh được những lỗi lầm nghiêm trọng à? 공수는 예의를 갖춰서 낮추는 거잖아요. Sự điềm tĩnh ở đây là nói về việc hạ mình xuống và khiêm tốn à? 물론 그런 태도를 이용하는 아주 악한 사람도 있죠. Mặc dù cũng có những cái người rất là ác lại đi lợi dụng cái điều này à? 그런데 일반적인 경우에 Nhưng mà ở trong trường hợp bình thường à? 자신을 낮추면요. Thì khi mà bản thân mình hạ mình xuống à? 큰 문제가 안 돼요. Thì không có vấn đề gì lớn à? 막 화를 내는 사람도요. Kể cả những người mà đang cứ nổi cáu à? 겸손하게 대하잖아요. Khi mà người khác đối xử một cách khiêm tốn à? 그럼 그 화가 빨리 풀려져요. Thì cái sự nổi giận đó nó cũng nhanh chóng được gỡ bỏ à? 자신을 낮추고 온유하게 대하는 것. Cái việc mà hạ mình xuống và đối đãi một cách nhu mì à? 이게 중요한 겁니다. Cái này là điều quan trọng à? 기도원이 그렇게 한 거잖아요. Gideon thì đã làm như vậy đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 화를 내는 사람 앞에서 Trước mặt người đang nổi cáu nổi giận à? 부딪히지 마시고 Mình đừng có chiến đấu lại à? 온유하게 한번 해보세요. Mà mình hãy làm một cách nhu mì à? 그럼 자기가 화를 내는 사람이 스스로
민망해질 겁니다. Như vậy ạ, thì chính cái người đang nổi cáu đó sẽ trở nên bị ngượng ngùng ạ. 그리고 실제 어떤 큰 허물이 있다고 할지라도 Và trên thực tế cho dù là có một cái lỗi lầm lớn đi nữa ạ, 그것을 적극적으로 사과하고 미안한 마음을 표해야 돼요. nhưng mà mình vẫn cần phải bày tỏ cái sự có lỗi và nói lời xin lỗi ạ. 예. 그게 좋은 거예요. Đó là điều tốt ạ. 어떤 사람이 약속에 늦었습니다. Có người thì đã bị đi muộn so với hẹn ạ. 그러면 첫 마디가 뭐가 나와야 됩니까? Nếu vậy thì câu đầu tiên phải nói ở đây là gì ạ? 죄송합니다 나와야죠. Phải nói là xin lỗi đúng không ạ? 근데 그 죄송합니다가 안 나오면은 Nhưng mà nếu như mà không nói cái câu xin lỗi ạ, 기다린 사람의 마음이 풀리지가 않는 거예요. thì cái tấm lòng của cái người phải chờ không có được giải tỏa. 뭐 이제 죄송합니다를 안 하고 여러 가지 변명을 먼저 하면 Mà nếu như không nói lời xin lỗi mà lại đi biện minh nhiều cái 마음이 안 풀린다니까요. thì tấm lòng của người ta sẽ không được giải tỏa. 그러니까 고맙습니다, 죄송합니다 이런 말은요 Bởi vậy nên cái câu nói là cảm ơn hay xin lỗi 자주 하는 게 좋아요. là cái câu mà mình hay nói, thường xuyên nói thì tốt 그 죄송합니다, 고맙습니다에 인색하면 안 됩니다. Mình không được hạn chế cái việc nói từ cảm ơn và xin lỗi 어떤 선물을 받잖아요. Khi mà mình nhận được một món quà nào đó 그러면 감사한 마음을 표해야 돼요. mình cần phải bày tỏ cái lòng biết ơn 선물을 준 사람은요, Người mà tặng quà cho mình 그 선물을 잘 받았는지, 마음에 드는지 궁금합니다. thì thắc mắc không biết là cái người kia đã nhận được quà chưa và có thích cái món quà đó hay không 근데 선물 받은 사람이 아무 말이 없어요. Nhưng mà người mà được tặng quà mà lại không có nói gì 물론 이제 고마운 마음 마음속에 있는 거죠. Đương nhiên là trong lòng thì có lòng cảm ơn 근데 마음속에 있으면 아무도 몰라요. Nhưng mà chỉ để trong lòng không thì không ai biết 그래서 그러면 인사하는 게 참 중요한 겁니다. Bởi vậy nên là cái việc mà mình bày tỏ cái lời cái tấm lòng đó ra thì tốt 서로의 마음을 편안하게 하고 Làm cho tấm lòng của đôi bên được cảm thấy thoải mái 또 서로를 행복하게 하는 거죠. và làm cho đôi bên được hạnh phúc 우리는 온유한 말을 사용해야 돼요. Chúng ta phải sử dụng những lời nhu mì 근데 이게 절제력과도 관련이 돼 있죠. Nhưng mà cái này nó cũng có liên quan đến cái khả năng tiết chế nữa đúng không 요즘에는요 분노 조절 장애라는 것도 있어요. Ở dạo gần đây thì nó còn có một cái được gọi là bị người ta bị khó trong cái khuyết tật trong cái việc là khống chế tiết chế cái sự phẫn nộ 요즘에 많은 사람들이 화를 못 참는다 이 말이에요. Ý nói là dạo gần đây thì rất nhiều người không có thể kiềm chế được cơn giận 네. 그래서 이 화가 참아지지 않는 사람도 있는 겁니다. Như thế nên cũng có những người mà không có kiềm chế được cơn giận 그 화가 나면 어떻게 해요? Khi mà nổi giận thì như thế nào 그때는 말을 하면 안 돼요. Lúc đó thì mình không có được nói 그때 말하면 반드시 싸웁니다. Bởi vì lúc đấy mà mình nói thốt ra lời thì chắc chắn là sẽ cãi nhau 일단은 좀 참아야 돼요. 그때. Trước tiên là lúc đấy mình cứ nhịn đã 말하지 말고 Đừng có nói 밖에 잠깐 나갔다 오는 거예요. Mình có thể là tránh ra ngoài một chút 여기 한 바퀴 여기 호수 한 바퀴 돌고. Có thể đi một vòng ở bên công viên ở hồ bên kia 그럼 화가 좀 많이 풀리거든요. Như vậy thì lúc này cái sự nổi cáu của mình nó cũng sẽ được giải tỏa nhiều 그때는 대화할 수 있어요. Lúc đó thì mới có thể nói chuyện với nhau 근데 화가 난 상태로 대화하면요. Nhưng nếu như mà lại nói chuyện với nhau ở trong trạng thái đang nổi cáu 절대 문제가 해결되지 않습니다. thì tuyệt đối không có thể giải quyết được vấn đề 그 내용이 기억나는 게 아니라 화가 기억이 나요. Lúc này không phải là mình nhớ về cái nội dung nói chuyện nữa mà chỉ nhớ đến cái sự cáu giận thôi 대화에서 중요한 건 그 내용이 중요한 거잖아요. Mà trong hội thoại thì quan trọng nó là cái nội dung hội thoại đúng không ạ? 근데 내용이 아무리 뭐 중요한 문제이고 맞는 말이라고 할지라도 Cho dù là cái cuộc hội thoại đó có nội dung quan trọng và là những cái lời nói đúng đi nữa, bao nhiêu đi nữa 화가 난 말투, nhưng mà lại sử dụng những cái kiểu cách nói nổi giận 표정, và biểu cảm 그런 게 이제 가미가 되면 những cái đó mà nó bày tỏ ra 이제 그것 때문에 문제가 되죠. thì cái đấy nó sẽ tạo ra vấn đề đúng không ạ? 그래서 이혼한 부부의 대부분의 부부의 문제도 Đại đa số vấn đề của những cặp vợ chồng ly hôn 말다툼이라고 그래요. 말다툼. người ta nói rằng là bởi vì là cãi nhau 말다툼 때문에 사이가 점점 멀어지는 거예요. Bởi vì cái sự tranh cãi trong lời nói mà dần dần mối quan hệ của đôi bên nó xa cách nhau đi 서로 비방하면 안 되거든요. Nếu như mà chỉ trích
Phỉ báng nhau thì không được à? 비방하는 것. Những lời phỉ báng, 상대방을 무시하고 những lời mà coi thường đối phương à? 상대방을 깎아내리고 Những cái lời nói mà hạ bệ đối phương à? 어떤 문제가 있어도요. 그렇게 상대방을 비방해 버리면 Cho dù là ở trong hoàn cảnh nào nhưng mà mình lại đi hạ bệ đối phương à? 그것을 받아들이는 사람 없습니다. Thì không có ai là tiếp nhận được cái điều đó à? 사람이 비방을 받으면 어떻게 되냐? Khi mà con người bị phỉ báng thì sẽ như thế nào ạ? 그럼 변명하기 시작해요. Sẽ bắt đầu là biện minh à? 그리고 상대방을 공격해요. Và công kích ngược lại đối phương à? 서로 싸우는 거예요. Và rồi là cả hai bên bắt đầu là nhảy vào cuộc chiến à? 뉴욕의 어떤 교도소에 Ở bên một nhà tù ở bên New York à? 많은 죄수들이 있잖아요. Ở trong đó thì có rất là nhiều phạm nhân à? 그 교도소 싱싱이라는 교도소인데 Và cái nhà tù đó gọi là nhà tù Sing Sing à? 거기 이제 교도소장이 그런 얘기를 했어요. Và người quản tù ở trong đó đã nói như thế này à? 여기 있는 모든 죄수들은요 자기의 잘못을 인정하지 않는데요. Người này nói rằng tất cả những phạm nhân ở trong này không ai là tự thừa nhận cái tội của mình à? 그러니까 죄가 있어서 감옥에 들어간 거잖아요. Rõ là họ có tội nên họ mới phải vào tù à? 근데 그 자기 죄가 확실해도요. Nhưng mà kể cả cho dù cái tội của họ có 10 đi nữa, 누군가 내 죄를 이제 지적하면은 nhưng mà khi mà ai đó mà chỉ trích tội lỗi của mình 그걸 이렇게 받아들이는 게 아니에요. thì không phải là mình sẽ tiếp nhận cái điều đó 변명하기 mà 시작하고 là bắt đầu biện minh 상대방을 공격하기 시작해요. và tấn công đối phương 사람이 다 그렇습니다. Tất cả con người ai cũng vậy 나는 그럴 수밖에 없었어. 합리화시키고. Và bắt đầu hợp lý hóa rằng tôi không còn cách nào khác, 나는 이유가 있어. tôi có lý do nên mới làm vậy. 그러니까 다 자기가 착한 사람이라고 생각하는 Tất 거예요. cả đều suy nghĩ rằng mình là người tốt. 비방이라는 것은 아무런 도움이 안 됩니다. Bởi vậy nên là cái sự phỉ báng thì nó không có giúp ích được gì 비방은 인간관계에서 필요가 없어요. Sự phỉ báng thì nó không cần thiết trong mối quan hệ con người với nhau 특히 이제 가까운 관계일수록 Đặc biệt là ở trong cái mối quan hệ càng gần gũi 비방하면 안 돼요. thì không được chỉ trích 그럼 사이가 점점 멀어집니다. Như vậy thì mối quan hệ sẽ càng dần xa cách hơn 가족 간에서 Ở trong gia đình với nhau 또 교회 안에서 hay là ở trong hội thánh với nhau 누군가가 지적을 하면 Khi mà ai đó chỉ trích mình 그냥 그 똑같이 말을 하면은 좋다고 그래요. Người ta nói rằng là 누군가가 나를 지적할 때 khi mà ai đó chỉ trích mình 그 지적하는 말을 똑같이 하면 nếu như mà mình nói cái lời chỉ trích tương tự với người đấy 좋다고 합니다. thì đó là điều tốt Người ta nói làm như vậy thì tốt 왜 이렇게 늦으세요? Ồ, tại sao anh lại đến muộn như vậy? 제가 늦었군요. Hóa ra là tôi đến muộn 왜 이렇게 청소를 안 하세요? Tại sao anh lại không có dọn dẹp? Anh chị không 제가 có dọn 청소를 dẹp. 안 했군요. Hóa ra là em nãy giờ không có dọn dẹp 왜 이렇게 목소리가 크세요? Tại sao giọng điệu của anh to 제가 thế? 목소리가 컸군요. Hóa ra là nãy tôi nói giọng hơi to 그럼 뭐 할 말이 없어요. Như vậy thì người ta không còn gì để nói nữa. 왜냐면 말이라는 것은 전달됐으면은 끝나는 거거든요. Bởi vì khi mà lời nói đã được truyền đạt đi rồi, người ta hiểu rồi thì là xong ở đó 말하는 사람은 자기의 마음을 전달하려고 하는 거예요. Bởi vì cái người nói là đang muốn truyền đạt cái lời mà mình muốn nói ra. 근데 그걸 알아주면은 이제 대화가 끝나는 Nhưng 거거든요. mà nếu như mà mình đã nhận rồi, mình hiểu rồi thì là cuộc hội thoại nó dừng ở đây 거기서 이제 막 변명하고 합리화하고 막 공격하고 이러면은 Nhưng mà ở đó nếu như mà mình nghe những lời đấy mà mình lại biện minh, công kích, phản kích lại thì 이제 서로 싸우게 되는 거예요. rồi hai bên nó bắt đầu cãi nhau 그래서 우리가 이 서로 사랑하라 예수님 말씀하셨는데요. Đức Chúa Giêsu thì đã nói rằng hãy yêu thương lẫn nhau 이제 우리 온유한 말과 온유한 표정을 씁시다. Bây giờ chúng ta hãy dùng những lời nhu mì và những biểu cảm nhu mì 화날 때는 어떻게 하라고요? Khi mà nổi cáu thì hãy làm gì 저희 호수 한 바퀴 돌고 오시면 Hãy 돼요. đi ra ngoài hồ kia đi một vòng rồi quay về 화가 안 난 상태로 대화를 해야 됩니다. Mình phải đối thoại với nhau trong trạng thái là không có nổi giận, nổi cáu 싸워봐야 아무것도 남는 게 없어요. Bởi vì có cãi nhau thì cũng chả để lại được gì 뭐가 남습니까? Còn được gì sau khi mà cãi nhau 이 세상에서 전쟁을 많이 하잖아요. Ở trên thế gian này thì có nhiều cuộc chiến tranh đúng 전쟁으로 남는 게 뭐예요? Sau chiến tranh thì còn đọng lại cái gì đây 전쟁하는 두 나라가 다 손해입니다. Khi mà chiến tranh thì cả hai quốc gia đều bị thiệt hại 그렇잖아요. Đúng không 안 싸우는 게 잘하는 거예요. Không cãi nhau, không chiến đấu với nhau, đó là điều tốt 그래서 부드러운 말과 Bởi vậy nên chúng ta hãy dùng những lời mềm mại
온유한 것. những điều nhu mì. 그리고 자기의 표정과 자기의 말투를 들어볼 필요도 있어요. Và mình cũng cần phải nghe thử lại cái tông giọng, giọng điệu của mình và nhìn lại cái biểu cảm của mình ạ. 사람은 자기의 표정과 말을 잘 모르거든요. 인식을 못 Thường 하거든요. thì con người không có nhận thức được cái biểu cảm hay cái cách nói của mình ạ. 그래서 자기의 표정도 한번 살펴보시고. Vì thế nên là mọi người cũng hãy thử nhìn lại cái biểu cảm của mình ạ. 저희 자매가 저를 동영상 찍어서 저를 보여주더라고요. Có lần thì người chị em nhà thầy thì đã quay video mặt thầy, sau đó là gửi cho thầy ạ. 싸울 때. Đó là khi mà đang cãi nhau ạ thì quay lại và gửi cho thầy ạ. 예, 한번 서로 이렇게 비디오 찍어서 보여줘 보세요. Nên là mọi người thử có một lần là quay mặt của nhau, cái biểu cảm của nhau rồi gửi cho nhau xem ạ. 자기 표정을 자기가 모릅니다. Bởi vì cái bản thân thì không biết rõ cái biểu cảm của mình ạ. 말투도 마찬가지예요. Kể cả đối với cái giọng điệu cũng vậy ạ. 자기가 어떤 말투 쓰는지 잘 몰라요. Bản thân thì không biết là mình dùng cái giọng điệu, ngữ điệu như thế nào ạ. 자기가 좀 녹음해가지고 자기 말투를 한번 들어보세요. Nên bản thân hãy thử ghi âm lại và nghe lại cái giọng điệu của mình xem ạ. 그래서 내가 들어도 듣기 좋은 말투를 하면 좋잖아요. Nếu như mà mình dùng cái tông giọng mà đến cả mình khi nghe cũng cảm thấy dễ chịu thì tốt, đúng không ạ? 네, 그죠? Đúng không ạ? 네. 그래서 이 사랑의 속성입니다. Đây chính là thuộc tính của tình yêu thương ạ. 그래서 우리가 계속 우리의 성품을 다듬어갈 필요가 있어요. Và chúng ta cũng cần phải liên tục tỉa tót lại cái phẩm hạnh của mình ạ. 또 다음 주에 이어서 말씀드리겠습니다. Thầy sẽ chia sẻ nối tiếp vào tuần sau ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 주님께서 온유와 겸손으로 멍에를 메신 것처럼 Giống như việc Chúa đem theo sự nhu mì, khiêm nhu và vác lấy thập tự giá. 우리도 주님의 멍에를 메고 주님께 나아가 배울 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con cũng có thể mang ách này, học theo Chúa và bước đi. 주님, 저희들은 많이 부족합니다. Chúa ơi, chúng con vẫn còn nhiều thiếu sót. 주님 도와주시고 Xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con. 저희의 부족함을 채워 주시옵소서. Xin Chúa Ngài lấp đầy những thiếu sót của chúng con. 또 우리 자신을 늘 발견하고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn phát hiện được bản thân mình. 우리 자신을 고쳐 나갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Và xin Chúa Ngài dẫn dắt để cho chúng con có thể sửa đổi mình. 서로 사랑하라 말씀하셨습니다. Như Chúa đã nói rằng hãy yêu thương lẫn nhau. 우리의 말과 행동이 우리 귀한 형제자매님들에게 문제를 주지 않을 수 있도록 Và 도와주시옵소서. nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để lời nói và hành động của chúng con không gây vấn đề cho những anh chị em quý báu. 또 한마디 한마디를 신경 써서 또 기도 가운데 할 수 있도록 도와주시기 Nguyện xin 원합니다. Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể nói từng lời trong sự cầu nguyện kỹ lưỡng. 또 전도할 때도 온유와 두려움으로 하라고 말씀하셨습니다. Cũng như trong việc truyền giảng cũng cần đem theo sự lòng sợ sệt và sự nhu mì mà làm. 우리가 온유함으로 이뤄진 영혼들을 건지고 세울 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con có thể đem theo lòng nhu mì mà cứu vớt những linh hồn lạc mất và gây dựng những linh hồn đó. 또 고린도전서 13장에 나타나 있는 사랑의 속성들을 배우고 있습니다. Và chúng con đang học những thuộc tính của tình yêu thương được nói đến ở trong sách Cô-đinh-tô nhất đoạn 13. 주님, 저희 안에 사랑을 더해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài ban thêm cho chúng con thêm tình yêu thương. 또 사랑으로 나타나는 많은 열매들이 우리의 삶 가운데 맺혀질 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho những trái của tình yêu thương có thể được kết ở trong đời sống của chúng con. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.